quyết định gặp mai quyết định cái tấm ảnh của mình. Bởi vì sensor của cái máy của mình thì bây giờ chỉ có 14 stop dynamic range. Có ai chưa biết dynamic range là cái gì không? Giơ tay lên. Dynamic range là cái khả năng tính theo cấp độ ánh sáng từ tối nhất tới sáng nhất mà sensor có thể thu được. Con mắt của mình nhìn cái cảnh ngoài là mình nhìn được tới khoảng bình thường là 18, 19 dynamic range là bình thường. Thì trong cái cảnh mình bây giờ, giả sử như bây giờ mà mình mở cửa sổ ra, mình nhìn ra ngoài thì ở trong đây là nó sẽ là cái điểm tối nhất là cái áo màu đen nằm trong bóng đen. Thì ra ngoài nếu mà mặt trời có nằm ở chỗ đó là cái điểm sáng nhất. Thì từ điểm tối nhất tới cái điểm sáng nhất trong phong cảnh hiện nay thì nó tầm khoảng 15 cho tới 19 stop. 19 stop tức là nếu mình đo, nhưng cái stop cũng là cái khái niệm stop trong mình dùng trong cái khẩu của mình á, một khẩu là một stop ví dụ gì thì nó là khoảng 19 stop, có nghĩa là từ điểm sáng nhất tới điểm tối nhất. Nhưng mà sensor của mình hiện đại nhất trên thế giới hiện nay chỉ có thu được 14 stop hoặc là 14 phẩy mấy thì mình làm tròn 14 thì có nghĩa là nó không có thể nào mà nó bao hết cái dãy sáng của mình trong thiên nhiên. Đó là lý do tại sao mà khi các bạn chụp ảnh thì các bạn thường cái này là đã cân sáng bằng filter, thì filter kéo ngang đây thì trời nó mình mới thấy như vậy. Chứ còn bình thường cái này đã cân bằng cái filter 3 stop. Nếu mà mình không có cái filter 3 stop thì nếu mà để mà mình lấy nét và mình đo sáng ở cái vùng tối này thì cái chi tiết này nó sẽ thấy rõ như vậy các bạn. Tức là cái vùng tối mình thấy gì, nhưng mà thực sự ra con mắt của mình thấy như vậy. Nếu mình đứng ngay chỗ này thì mình nhìn cục đá này không bao giờ mình thấy nó đen đâu, đúng không? Cho dù đây là khoảng 6 giờ sáng mặt trời vừa mọc lên thì mình đứng chỗ này mình đâu có bao giờ thấy nó đen đâu. Nhưng mà tại sao mình chụp hình ra nó đen? Tại sao mình chụp hình ra nó đen? Tại sao mình chụp hình ra nó đen? Đó. Thì đó là vì cái máy của mình nó không bao giờ thu được. Một là mình lấy dưới, mình nhìn thấy chi tiết thì trên nó phải bị cháy. Còn nếu mà mình lấy trên nó không bị cháy thì dưới nó đang thùi. Đó là cái tình trạng mà mình gặp hiện nay. Cho nên là mình muốn cân sáng hai vùng. Thì cân sáng hai vùng thì có hai cách. Một là mình tối, mình tăng cái vùng. Một là mình làm cái vùng kia nó vùng tối nó sáng lên. Thì cái đó là mình cho xem. Đây là một cái ví dụ thực tế các bạn. Cái tấm ảnh này mình chụp không có filter. Bởi vì không có cách nào dùng filter ở đây được. Các bạn biết lý do tại sao không? Hai cái núi này nó ngược sáng và nó lên tới cao như vậy. Mà mặt trời nằm đây. Nếu mà mình ngăn là mình phải ngăn mặt trời đúng không? Mặt trời là cái chỗ sáng nhất. Nếu mình kéo filter xuống tới đây thì tức là phân nửa đá này sẽ bị tối. Đúng không các bạn? Thì nó tối, nó bạc tối rồi, khi mà mình làm cái tấm ảnh này sáng lên thì cái phần tối đó là không có thể nào nâng được, là nó sẽ bị cháy tối, thì nó sẽ bị rất là nôi và cái chi tiết rất là bẩn, rất là xấu. Cho nên là một trong những cái cách mà mình chụp như vậy thì là mình phải chụp tối ưu của vùng sáng. Đây thì nó vẫn cháy một chút xíu, nó cháy một chút xíu mà nó cháy bên trong cái mặt trời cho nên là không đến nổi. Đó. Nhưng mà trong đây là cháy rất là
Thì như vậy thì mình phải chụp như vậy, tối ưu vùng sáng để chi, để mình nâng sáng của vùng tối, nâng sáng vùng tối. Nhưng mà trường hợp này là đây là cái máy gọi là hiện đại nhất hiện nay, là 14 khẩu Dynamic Range, 14 stop. Nhưng mà nếu mà máy Canon từ 5D Mark III trở về trước thì mình chỉ có 12 Dynamic Range thôi, có nghĩa là mình không thể nâng như vậy được, mình nâng lên là nó sẽ bị noise delay hết. Cho nên bây giờ là tuy là cái ảnh này là mình gọi là chụp tối ưu theo phương pháp tối ưu histogram, tức là mình chụp được cái histogram nó tối ưu, tức là nó có thị trái một chút xíu thôi, nhưng mà nó hạn chế cái vùng tối là tối đa. Thì sau khi xử lý, tức là xử lý có nghĩa là mình nâng sáng, sau khi mình nâng sáng thì cái vùng tối này vẫn còn các bạn, vùng tối này các bạn, nhưng mà cái vùng tối nó không quan trọng bằng cái vùng sáng, đúng không? Bạn thấy là cái vùng tối trong đây là nó bị cháy này, nhưng mà mình không có thấy được là nó bị cháy, tại vì nó trong tối thì nó không có chi tiết, vì nó chuyển tiếp đều ra ngoài này thì mình thấy nó là ok. Đó là sau khi xử lý không có dùng filter. Thì để chụp được như vậy thì đòi hỏi hai thứ. Thứ nhất là mình phải chụp cái histogram phải tối ưu. Cái này khi mình tối ưu histogram nghĩa là mình tối ưu khả năng sensor của mình, và cộng lại cái sensor này thật là ưu việt. Đây là máy A7R2 14,1 14,2 stop dynamic range, là coi như là hiện đại nhất hiện nay. Thì những cái máy sensor tương tự vậy thì gồm có D800, D810 và A7R1 thì nó cũng tương tự. Nhưng mà chụp cái này rất là khó, tức là mình phải rất là cực canh ánh sáng và canh histogram, và mình phải xử lý cho giỏi, tức là rất là kỹ lưỡng thì mình mới không có làm hư này. Cho nên là trừ cái trường hợp ra, đây là cái trường hợp gọi là trường hợp bắt buộc là mình không có cân sáng nào khác bằng một cách đó thì mình phải làm như vậy. Nhưng phần lớn những cái cảnh mình chụp thì nó sẽ không như vậy, đúng không các bạn? Những cái cảnh mình chụp phần lớn là nó sẽ không có như vậy, nó dễ hơn, tức là nó không có bị che. Chúng ta trở lại cái phẫu thuật. Đây là một trường hợp ánh sáng cũng cực kỳ khó. Bữa này ngược sáng ngay cụ thể luôn, cái này là bất thường. Thì trường hợp này nó dễ hơn. Trong trường hợp này là mình không có phải là bị vùng tối mà nó che lên hai bên, thì chỗ này là mình vẫn dùng filter. Thì đó là cái cách mà mình cân sáng. Là đầu tiên là mình dùng filter, mình kéo xuống đây. Filter ở đây đang nói là mình dùng GND. GND là cái này các bạn. Tức là các bạn thấy không? Nó là một cái phần nửa sáng và nửa tối. Thì cái nửa sáng đó là mình dựng ở dưới, để mình cái nửa tối là mình che lên, làm cái mây nó nổi bật lên, nó che sáng lại. Thì từ 17, 18 dynamic range mà mình kéo nó xuống thì nó còn trong khoảng chừng 15, 16 thì mình mới tóm nó được. Ví dụ như cái máy mình 14 thì mình vẫn có thể đẩy nó lên, mình có thể tóm được 15, 16 là cùng. Thì cái phần đen như hồi nãy nói nó có thể bị cháy cái phần đen, nhưng mà cái phần đen nó nằm trong cái chi tiết gọi là không cần thiết, cho nên là mình có thể cho cháy phần đen được để mình lấy phần sáng ở mức độ nào đó nếu mà mình có filter. Còn một cái cách thứ hai, thứ hai để mình cân sáng đó là mình dùng cái thủ thuật gọi là HDR. Ở đây có ai đã chụp HDR chưa? Có ai muốn chụp HDR không? Rồi để mình giải thích.
HDR là cái cách chụp như vậy, tức là mình chụp nhiều tấm với cái tấm sáng nhất và cái tấm tối nhất là nó phải phủ cái phần sáng nhất trong ảnh và cái phủ cái phần tối trong ảnh, rồi những cái tấm đệm chính giữa là nó đưa sự chuyển tiếp nhé. Thì quy tắc của HDR, cái định luật như vậy: thứ nhất là phải có một tấm đầu tiên cover đủ, tức là mình che đủ cái phần sáng nhất, tấm cuối cùng che đủ cái phần tối nhất là mình đã an toàn. Rồi khúc chính giữa mình càng có nhiều tấm chừng nào, tất nhiên cái phần chuyển tiếp nó càng mịn màng chừng đó thì nó sẽ càng đẹp chừng đó. Cho nên HDR 3 tấm là căn bản, thì mỗi tấm thì mình cho nó một stop thì nó có thể biên đoạn là 2 stop. Nếu như mình cho nó nhưng mà nó vẫn không đẹp bằng mình chụp 5 tấm, từ 3 thì mình phải lên 5, tại vì một tấm giữa, 2 trên 2 dưới là 5. Thì nếu mà 5 stop thì mình chỉ cần 0,7 thì mình được khoảng 3 stop. Hồi nãy 2 nên 3 thì nó tốt hơn. 3 stop và nó chuyển tiếp bằng 5 tấm thì nó sẽ mịn màng hơn. Nhưng mà 5 tấm không đẹp bằng 7 tấm, 7 tấm không đẹp bằng 9 tấm và vân vân. Thì kinh nghiệm của mình là hồi lúc đầu là lúc mà mình chưa có đầu tư filter thì mình dùng HDR. Thì mình dùng HDR rồi xong đó mình dùng cái phần mềm gọi là Photomatic. Phần mềm mà tốt nhất các bạn là cái phần mềm Photomatic. Photomatic là một cái phần mềm riêng biệt mà các bạn phải mua nếu mà các bạn muốn chụp HDR. Tất nhiên là Việt Nam mình không cần mua cái gì hết. Nếu mà các bạn muốn chơi thì các bạn kiếm cái phần mềm Photomatic. Rồi cách chụp là mình nếu mình kỹ thì mình đo sáng, tức là mình coi cái phần sáng nhất nó là bao nhiêu, phần tối nhất bao nhiêu, xong rồi mình mới set cái độ mà khác biệt giữa cái tấm đầu tiên và cái tấm cuối cùng nha. Giả sử như cái độ khác biệt đó là 3 stop thì các bạn nên chụp 5 tấm khác nhau 0,7, đúng không? 0,7 là tương đương với 3 stop, tức là 1 stop rưỡi trên, 1 stop rưỡi dưới, còn lại là 3 stop. Còn nếu như khác biệt có 2 stop thì các bạn có thể chụp 3 tấm, tức là tấm giữa, một tấm cộng 1 stop, một tấm trừ 1 stop, cộng lại được 2 stop. Và các bạn muốn đẹp hơn nữa thì các bạn chụp 7 tấm là tuyệt đẹp, 7 tấm đến 9 tấm cực kỳ đẹp. Nó chi tiết nó mịn luôn, chi tiết nó chuyển tiếp rất nhiều. Phần mềm Photomatic này sẽ các bạn load nó lên rồi xong rồi nó có những cái thông số là mình cứ chỉnh chừng nào thấy đẹp thôi. Tất nhiên là mình cũng có thể hướng dẫn Photomatic này một cái workshop khác thì nó là một cái phần mềm cũng chuyên sâu, nhưng mà có thể là giới thiệu để các bạn có thể khám phá. Lý do tại sao là HDR không thích hợp hết trong các cái loại nhiếp ảnh? Tại vì để người ta chụp 1 tấm thì mình phải chụp 3 tấm, 5 tấm, 7 tấm, 9 tấm, đúng không? Thì điều gì sẽ xảy ra? Tất nhiên bạn không thể phơi được. Giả sử nếu mà cái tấm chuẩn của bạn 1 phút mà bạn chụp 3 tấm thì cái tấm dưới 1 phút đó là phải là 2 phút, tấm trên 1 phút đó là phải là 30 giây. Thì ra mình chụp 1 tấm là mình phải mất tới là 3 phút 30 giây, 3 phút rưỡi, đúng không? Quá phí thời gian, trong khi đó là khoảnh khắc nó thay đổi. Rồi đó là một cái lý do mình không phơi được. Thứ hai nữa là khi mà mình chụp nhiều tấm ở thời gian khác nhau mà mình chồng lên thì những cái gì nó di chuyển là nó sẽ bị mờ giống như con ma, bởi vì nó gọi là cái lỗi đó là lỗi ghost, là như bóng ma, đó là cái lỗi. Thì cho nên nó không thích hợp bất cứ những cái gì chuyển động. Cho nên là trong phong cảnh thiên nhiên khi mà không có chuyển động hoặc là ít chuyển động thì các bạn vẫn chụp được. Nhưng khi mà phát hiện những cái lỗi đó thì mình chụp xong rồi mình phải bỏ vô Photoshop, mình phải phóng đại đội to ra, thì mình dùng những cái tấm chuẩn mình phải chồng nó lên rồi xong rồi mình mới xóa đi những cái lỗi kia. Nói chung là bạn phải rất là rành về Photomatic sẽ không nói rồi, nhưng mà bạn phải rất là giỏi về Photoshop để xử lý những cái lỗi đó.
một trong những một cái người nổi tiếng nhất ở Việt Nam mà chuyên sử dụng HDR đó là anh Hoàng Thế Nhiệm. Tại vì anh Hoàng Thế Nhiệm bắt đầu chơi ảnh phong cảnh là cách đây là cả 20 mấy năm, thì nguồn gốc là lúc đó là chưa có filter hoặc là chưa có được giới thiệu về Việt Nam, thì cho nên là anh quen không chụp filter rồi, cho nên là anh dùng HDR và ảnh dùng rất giỏi, tại vì ảnh rất là giỏi Photoshop. Thì ngoài ra bình thường với những người bình thường mà mình không có giỏi đến mức độ như vậy thì chụp HDR nó có cái số giới hạn đó, cho nên là cuối cùng trên thế giới HDR thích hợp nhất cho thể loại là kiến trúc, tức là vẫn là phong cảnh nhưng mà kiến trúc, cái nhà đâu di chuyển đúng không, đặc biệt là kiến trúc nội thất. Lý do là các bạn đi vô nhà thờ thì trong nhà thờ người ta chụp HDR cực kỳ nhiều, thì bạn trong nhà thờ bạn chĩa cái máy lên là muốn chụp nguyên cái vòm kiến trúc của nó có những hoa văn rất là đẹp, nhưng mà bạn gặp phải cái gì bên ngoài nó kiểu cửa sổ đúng không, thì cái ánh sáng cửa sổ nó quá sáng nó làm cháy ảnh, còn cái vòm nó bị che trong bóng quá tối, cho nên là nếu mà HDR mà chụp trong cái thể loại đó là cực kỳ tốt. Hoặc là thể loại chụp phong cảnh, ví dụ như phong cảnh đá mà không có cây, hoặc là đá và cây khô, hoặc là những cái gì không di chuyển thì cực kỳ tốt. Mây di chuyển thì không sao, nước di chuyển thì có sao. Ví dụ sóng biển mà mình chụp tại sóng mà nó nhiều đợt thì nó sẽ bị ghost trắng, nó bị bóng ma trắng thì nó cũng xấu. Cho nên nó tóm lại, nếu mà bạn thích chơi HDR và bạn chụp kiến trúc thì đó là thích hợp, bởi vì không có cái gì di chuyển hết. Và mình cũng chụp kiến trúc nội thất thì nó cũng không ảnh hưởng nhiều tới các khoảnh khắc bên ngoài. Còn bình thường hoặc là vậy, hoặc là bạn phải rất là giỏi về Photoshop để mình chỉnh sửa những cái lỗi đó. Đúng, nên tất cả các loại di động đều về hết. Và nếu mà các bạn chụp HDR thì trong các cuộc thi hầu như cái ảnh đó bạn sẽ không thi được, tại vì nó thuộc ảnh lắp ghép, thì nó là lắp ghép, cho nên là chỉ có những cái thể loại mình chỉ thi những cái thể loại mà nó gọi là creative hoặc là nó cho lắp ghép thì mình mới lắp ghép được. Nhưng mà một cái tấm ảnh mà mình đi lắp ghép để mình chỉ cân sáng thôi, mình đi thi chắc chắn là mình rớt, tại vì tới chừng nó lắp ghép và nó gấp ghép đầu con này vô con kia tùm lum, nó sáng tạo thành một cái tác phẩm giống như là một họa sĩ kỹ thuật số luôn. Đó là cái ý nó là như vậy, cho nên là về mục đích đó cũng không hay lắm. Một cái kỹ thuật nữa là exposure blending. Thì exposure blending là các bạn chụp hai tấm, một tấm tối ưu vùng sáng, một tấm tối ưu vùng tối, sau đó dùng Photoshop mình chồng vô lại. Mình cho bạn vài ví dụ về HDR. Những tấm ảnh này là mình chụp bằng HDR này các bạn. Nhìn nó không tự